Ngọc Huyên, em Hồ Thị Bảo Di, Phạm Thị Kiều Anh, Nguyễn Thị Chí Duyên, Trần Thị Kiều, Nguyễn Thị Kim Trị, Nguyễn Văn Vũ Luân, Huỳnh Thị Kim Ngọc, Trịnh Thị Bảo Trân. Xin mời những em hồ được lên tên, chúng ta nhanh chóng vui lòng cùng lên sân khấu. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đại biểu.